welcome back and chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dear Swan Tarot và mình là Huyền của Swan of Swan. Thì thực ra là mình rất là mừng. Chỉ muốn chia sẻ chút xíu là mình không có ngờ là kỳ này mình quay lại, mình xem đây là một cái gì mà mình gắn kết và mình thật sự rất là nghiêm túc với nó. Mình ra những cái video về thông điệp mỗi ngày, mình làm những cái video short và mình làm những cái video giống như nè, thì mình rất là muốn xem nó là một công việc, mình không xem nó là một cái thú vui hay là mình xem nó như là một cái cảm hứng năng lượng nữa. Thì hồi trước mình hay ra những cái thông điệp ngẫu hứng á, thì một phần là vì khi mà cái năng lượng nó xuống quá mạnh á, mình sẽ có rất là nhiều những cái thông điệp và mình muốn truyền tải nó. Nhưng mà mình nghĩ là bởi vì mình thật ra đây cũng là một phần thôi, trước đó mình đã làm 2 công việc khác, mà một phần công việc là về AI training á, nên mình rất là mệt. Nhưng mà mình nhận ra rằng là với cái bản thể Minh Huyền này á, một trong những điều phù hợp nhất với mình đó là habit stacking. Thì mình nghĩ là mình cũng đã tự nhiên mình muốn chia sẻ, nên có thể là nó sẽ giúp ích được các bạn. Nếu mà các bạn cũng chia sẻ cái nguồn cái ngọn sống với mình á, thì bạn sẽ thấy rất là hợp. Thì mình chỉ muốn nói về cái việc là habit stacking. Thì habit stacking á là cái việc mà chúng ta xây dựng một cái thói quen mới. Và xây dựng một thói quen mới như thế nào? Là chúng ta làm việc với cái cơ thể của mình, làm việc với chính mình, chứ không phải là ép nó phải theo một cái routine, một cái rhythm nào đó khác, một cái lịch làm việc, một cái thời gian biểu. Đúng không? Chúng ta sống ở xã hội này, mình cũng giống như các bạn thôi. Mình đã sống 30 mấy năm ở cái xã hội, ở từ Việt Nam rồi mình sang Mỹ, rồi mình đi học, mình học lên thạc sĩ, rồi mình lại đi làm, rồi mình có tới những điều đó, những cái điều này mình rất hiểu. Và khi mình làm việc cho chính mình á, mình cũng đang tự học để làm một cái entrepreneur. Mình muốn cũng ra một nữ doanh nhân. Tôi không dùng chữ doanh nhân nha, mình phải khẳng định chữ nữ. Là mình từ đó mình nhận ra rằng là cái thế giới này á, nó được xây dựng để mình cảm giác như nó được xây dựng cho đàn ông vậy đó, nói ra hơi kỳ, hoặc là nó được xây dựng dành cho một cái cảm giác rất là đóng khung, rất là chặt. Thì cái cảm giác đóng khung này á là một điều mà mình muốn thay đổi. Một cái cảm giác đóng khung rằng bạn làm 9 to 5, bạn làm 9 giờ sáng tới 5 giờ chiều, hoặc 8 giờ rưỡi sáng tới 4 giờ rưỡi chiều. Rồi khi nào đi bạn học xong rồi bạn sẽ ra ngoài có công việc, có con, rồi lại có chồng rồi có đứa thứ nhất xong, người ta hỏi chừng nào lại có đứa thứ hai. Những cái kiểu giống như vậy đó. Rồi xây cái nhà như thế nào, cái nhà nó có phải bền hay không, làm một công việc thì không được nghỉ việc. Vô số các kiểu nghị luận. Và khi mà mình đứng ở cái vị thế này á, mình rất là hiểu tại sao lại như vậy. Và mình nghĩ rằng càng có nhiều người có ý thức về bản thân họ đó, thì thế giới này nó sẽ trở thành một nơi tốt đẹp hơn và dễ chịu hơn cho tất cả mọi người. Ví dụ như mình á, thì mình nhận ra rằng với tarot á, nếu như mình bỏ một ngày thôi, mình cũng sẽ cảm thấy là mình giống như là nó sẽ không tạo một cái thói quen. Thì để cho mình có một cái thói quen á, và để cho mình tạo một cái routine, cái rhythm của mình á, một phần là vì sao hỏa của tôi là ở phụ nữ nha. Cho nên mình nhận ra rằng là bạn càng hiểu về cái chính mình á. Chính mình ở đây có thể là bản đồ sao, có thể là human design, thậm chí là tử vi nữa. Một điều mình đã nhận ra tuần này á, là khi mình học về human design và mình học về tử vi, cả human design và tử vi của Việt Nam á nha, đều hướng mình về cùng một cái bài học linh hồn của mình mà mình đã phải nói là vật vã luôn trong suốt 30 năm qua. Mặc dù là 2 cơ chế, 2 bản đồ khác nhau, nhưng lại nói về cùng một thứ. Nó nói về cái bài học mà mình đã học đi học lại, về việc mà người khác đã tác động tới mình như thế nào, về việc rằng mình dễ hấp thu người khác như thế nào, rồi mình phải tạo ra cái nguồn, mình phải trân trọng chính cái nhịp điệu của riêng mình. Thì bạn cứ nghĩ giống như bạn là một cây hoa đó. Khi mình nói về nhịp điệu là mình đang nói về cái cơ chế vận hành của chính bạn. Tại không phải ai cũng vận hành từ 9 giờ sáng tới 5 giờ chiều, nhưng mà có thể rất nhiều người phù hợp với từ 8 giờ rưỡi 5 giờ chiều, 9 giờ 5 giờ chiều. Rất là nhiều người phù hợp. Rồi có những người phù hợp hơn làm việc buổi tối, họ làm từ 11 giờ cho tới 6 giờ sáng, 4 giờ đêm cho tới 6 giờ sáng. That's okay. Quan trọng là cái cơ chế vận hành của bạn, và bạn tuân theo cái cơ chế vận hành của bạn. Và nó cho phép bạn được khám phá chính bản thân mình, khám phá cái cơ chế của mình. Giống như có những bông hoa đó, bạn sẽ thấy nó rất lâu nó mới nở, cả năm nó nở có một mùa, và nó nở vô số rực rỡ, và nó làm cho hàng ngàn những đóa hoa khác. Nhưng có những màu hoa khác nó chỉ nở vào mùa hè, có một số những cây nó chỉ mọc vào mùa đông, chứ không có cái cây nào mà nó mọc nguyên đêm từ đêm suốt sáng hết. Chỉ có con người tham gia vào cái trực tiếp vào cái quá trình xây nở của nó đó, nó đánh lừa cái cây rằng là đây là mùa hè đó, thì nó mới mở quanh năm cho bạn thôi. Chứ nếu bạn để tự nhiên cái cây nào mở quanh năm là nó chỉ có chết sớm thôi. Và đó là một trong những cái điều mà mình
mình đã nhận ra chính bản thân mình rằng giống như là mình có thể làm việc một ngày 10 đến 12 tiếng hoặc là 8 đến 10 tiếng là nhiều á. Tụi thay vậy là tụi quá giỏi thôi giờ đó. Nhưng ý muốn nói rằng là mình không ngờ rằng mình đã giỏi tới mức như vậy nữa. Nhưng mà mình sẽ không phải là người làm việc từ 9 giờ sáng tới 5 giờ chiều theo đúng cái kiểu đó, theo đúng cái kiểu routine đó, thì nó không phải như vậy. Thì mình chẳng biết tại sao mình muốn chia sẻ điều này nữa. Thì anyway, mình chỉ nghĩ rằng nếu mà xã hội này có thể đưa ra, thì bây giờ đã có rất là nhiều như remote working, rồi international, rồi hiện tại Việt Nam mình đang thấy có rất là nhiều những vấn đề về nhân quyền, về xã hội nó được lặp đi lặp lại và được mang ra ngoài ánh sáng. Đó đều là một phần của điều đó. Và mình ở đây để mình cổ vũ các bạn là đừng sao ta, không phải là đừng bi quan, nhưng mà là đừng từ bỏ hy vọng. Cho nó được là nó, cho nó, tại vì cái này là những cái điều đã tồn tại hàng ngàn năm và giờ mình mới biết thôi. Từ chế độ phụ hệ cho tới những điều này, chúng ta cần phải thay đổi nó. Chúng ta nè, những người còn sống nè, baby boomer nè, Gen X nè, millennial nè, mình là millennial nè, Gen Z nè, con mình là Gen Alpha nè, Gen Beta chứ. All of that. We need every single one of you. Và mình ở đây á, mỗi ngày mình làm những cái video này là mình đang tự hứa với Minh Huyền rằng là Minh Huyền, tớ sẽ ở đây vì cậu. Anyway, so a little bit talk. Tự nhiên biết sao tarot, sao Kim Ngu lại được một bài talk của tôi nữa. Nhưng mà bây giờ mình sẽ quay lại với cung Kim Ngu. Mình đang làm một cái chủ đề 12 cung về cái việc là những cái tài năng hiện tại của bạn. Như bạn sinh ra với cái bản mệnh nó giống như cung mệnh vậy đó. Hoặc là đối với human design, mình sẽ hiểu về authority, mình hiểu về cái sacral, mình hiểu về những cái define game của mình như thế nào. Để từ đó mình đi tiếp, mình đi cái hành trình đó tiếp. Thì mình nghĩ rằng á, nó là một cái mình nghĩ rằng mình càng hiểu về bản thể thì mình càng, giống như bạn xuống đây bạn lấy một cái xe vậy đó, bạn có biết cái xe của bạn là cái xe đạp, xe tải hay là một cái con ngựa không? Mình càng hiểu về cái bản thể của mình thì mình sẽ càng vận hành nó tốt. But anyway, quay về với Kim Ngu, bạn có thể cho mình biết một trong những lá bài của Kim Ngu, những điều mà cái vị thế mà Kim Ngu đang ở. Cái này là Pocket Archetypes. Đâu rồi? Ok. Có thể là tài năng vốn có và những điều mà sẽ hỗ trợ được cho Kim Ngu ở thời điểm này. The Kiss. Vậy ta nói, bởi khi chúng mình nói tới Kim Ngu đúng không, là chúng mình đang nói tới nhà 2. Chúng mình đang nói tới những cái điều quan trọng về, nhưng nói gì mà quan trọng với bạn á, tức là mỗi người có cái định nghĩa quan trọng khác nhau. Nhưng mà cái khía cạnh về Kim Ngu nó hay đặt lên quan trọng là tại vì về khía cạnh vật chất là chúng ta quan trọng tiền bạc, nhà cửa, có thể là công danh sự nghiệp. Những cái công danh sự nghiệp thì hơi thuộc về nhà 10. Nhưng mà ở về khía cạnh Kim Ngu á, cái sensibility của Kim Ngu, cái sensual của Kim Ngu á, sensual mình dịch sao ta, giống như là cái khía cạnh xúc cảm, cái khía cạnh phức cảm, rồi cái khía cạnh xác thịt á, về giống như là, bởi vậy như nó tới mấy đứa Kim Ngu mà mình quen nha, là đều thích ăn ngon mặc đẹp hết á, ăn ngon mặc đẹp xài sang. Nói chung là finer things in life. Cái chữ finer things in life là những cái thứ mà hơi cao cấp hơn trong cuộc đời á. Ví dụ như giống như nhiều khi mình xài đi, mình chỉ xài cái túi vải thôi, nhưng con Kim Ngu là nó phải xài một cái túi lon jam, nó phải xài lẹo vì, hoặc là nó ăn, nó nói chung là ăn thì có thể ăn lề đường cũng được, mình cũng gặp nhiều đứa vậy đó, nhưng mà phải là ăn ngon và ăn có gu, mặc có gu, sống có gu. Rồi, bởi ta nói đầu tiên nha, The Kiss, The Forest, ta nói The Animal and the Warrior luôn. Thì The Animal á là con vật, Animal là động vật, okay. And then Warrior là người chiến binh. Mình thật sự cảm thấy đây á, cái đầu tiên mình cảm thấy giống như là có một cái con chị nó lao thẳng vô mình vậy đó. Mình cảm giác giống như là Kim Ngu à, bạn biết bạn muốn cái gì và bạn không có ngại lao tới nó. Bởi vì ta nói đừng có mess với mấy con bò, chứ mấy con bò nó không đến vậy là tao đi thì thôi. Bởi vì mấy Kim Ngu á, nó có thể nó hơi khó để mà khiến Kim Ngu đứng dậy và chiến.
Nhưng một khi con kim ngưu nó đứng dậy mà nó chiến rồi á, là mày không có thể nào mà biến nó dừng bước được. Con kim ngưu với con song ngư thì đương nhiên con kim ngưu là nó phải dữ hơn rồi. Đương nhiên cũng nói vậy không có nghĩa là song ngư các bạn hiền nha. Tôi cũng gặp nhiều song ngư dữ lắm. The Force and the Kiss. Thực ra hai lá bài này á, thì mình cảm thấy rằng á, rõ ràng là bạn đi tìm kiếm cái giá trị trong cuộc đời mình. The Kiss á, nó có thể nói về, nếu mà vậy thế, cái khía cạnh xúc cảm, cái khía cạnh xúc, thậm chí là động chạm về da thịt. Cho nên là sex là một phần điều đó. Nhưng mà đồng thời á, mình cũng nói là về, thí dụ như mặc cái áo đi thì Kim Ngưu sẽ là mặc cái áo hiệu, hoặc một cái áo nhất định mà bạn đó sẽ cảm thấy dễ chịu trong cái chất vải đó. Nói chung là không phải là cái kiểu về mặt vật chất là sao cũng được. Kim Ngưu là những người có gu. Nhưng mà ở đây mình có lá The Forest, có nghĩa là bạn đang đi tìm kiếm điều đó, và hiện tại bạn chưa có cái định nghĩa nó là cái gì. Nó vẫn hơi ở cái khía cạnh là mông lung. Tại vì khi mình nói The Forest á, nó có khía cạnh giống như lá The Moon trong Tarot. Thì The Forest á, mình đang nói về cái khu rừng. Và một khi bước vào khu rừng, bạn có thể nghĩ rằng là khu rừng có thể nuốt bạn. Bạn có thể lòng ngày đó bạn sẽ không bao giờ ra được. Cái chuyện đó thì mình không biết được. Nhưng mà ở đây bạn đã sẵn lòng dấn thân vào cái hành trình đó. Thứ nhất. Hoặc ở đây có thể là bạn đã được đẩy vào hành trình đó, dù không muốn bạn cũng bị đẩy vô rồi. Nhưng mà ở đây mình có lá The Animal and the Warrior. Thì The Animal and the Warrior nó nói về cái việc mình thấy rõ ràng là bạn lôi cái người chiến binh bên trong mình ra. Nó không phải là bạn trở nên thú tính nha, mà mình thì mình nhìn nhận rằng mỗi người ai cũng có cái thú tính. Mình thấy rõ ràng rằng là bạn lôi cái người chiến binh bên trong của mình ra, và bạn sẵn lòng dấn thân vào hành trình này để tìm nó. Thì mình không cảm thấy rằng là nó là một cái mình cảm thấy rằng bạn có thể là bạn không biết điều gì ở phía trước, nhưng mà bạn rất là sẵn lòng hết thân mình tìm kiếm nó, dấn thân vào nó. Bởi vì một you go on a hunt, the warrior go on a hunt. Người chiến binh á, sẽ đi vào một cuộc săn. Mà một người chiến binh đi vào một cuộc săn á, thì họ sẽ có cái sự trang bị cái vũ khí của họ, và một khi họ xác định chiến đấu á, là họ sẽ chiến. Cho nên là có thể bạn không biết điều gì diễn ra, có thể là bạn có một số những cái điều đang diễn ra mà bạn mông lung hoặc là bạn chưa đạt được. Nhưng điều này nói với mình biết rằng á, bạn rất là sẵn lòng chiến để có được những điều mình muốn. The desert. Sa mạc. The queen. The healer. The prayer. Này giống như một người mà phải nói thiệt, giống như bị khô cằn quá lâu. Maybe a dry spell for you. Nhưng mà mình có thể cảm thấy được giống như là bạn khao khát cái tình cảm, cái sự trao đổi này, và hiện tại bạn không có được nó. Thì nó hơi làm mình nhớ tới cái lá bài con lạc đà đó. Thì trong cái lá bài đó nó nói về cái việc rằng khi mà chúng ta đi qua sa mạc á, chúng ta phải sẵn lòng để đi qua cái sa mạc đó. Chúng ta phải, nó là một phần của cái hành trình này. Cho mình một cái lá bài Oracle để cho con kim ngưu đi ạ. Ở Herschel, hình như hôm trước tôi nhớ có thể Bạch Dương cũng có ra lá này phải không ta? Ta nói thiệt luôn nha, mỗi lần kim ngưu là tôi thấy nó ra cái lá này nè. Before words is an eternal yes. Tại cái lá Before words này nó rất là kim ngưu. Một phần là thứ nhất là vì nó là con bò, thứ hai là về cái lá, ý nghĩa của lá bài này nè. Nó nói về cái chuyện rằng là mình cái tín hiệu từ cơ thể của mình, giống như cái nervous system á, không biết dịch gì đó làm sao, nhưng mà cái nervous system, cái cơ thể của mình á, nó sẽ cho mình biết. Nó là cái việc mà chúng ta biết trước khi cái lời nói nó được phát ra, và nó là eternal yes. It's a yes. It's a yes. Nhưng mà it's a Herschel. Mình nhớ là hai lá này là sát nhau nè. Cái lá ở Herschel này ra trước nè. Khi mà cái lá ở Herschel này mà ra đó, mình vũ trụ đang nhắc nhở với bạn rằng là tỉnh để mà chiến. Cái này nó rất là hợp với cái lá The Warrior mà tôi mới cất vô rồi. Nhưng mà khi mà bạn thấy không, trước khi bạn mà chuẩn bị ra cái đòn tấn công, ví dụ như bạn nhìn thấy một con mồi đi, cái con mèo này nè, cái con này con gì ta? Snow leopard. Con báo đốm, nhưng báo đốm ở xứ lạnh ha. Mà nó muốn ra, nó chuẩn bị ra đòn á, nó sẽ chậm và nó thu mình nó lại. Đây là cái gì? Có nghĩa là trong cái quá trình này mọi thứ nó yên lặng, nó giảm nhịp tim của nó lại, nó cực kỳ im lặng, và nó chuẩn bị để nó xác định rằng đâu là điểm yếu của cái con mồi của nó, và nó sẽ lao ra nó chiến liền. Nó sẽ lao ra nó phục. Và đó là cái điều mà nó muốn làm. Thì anyway, ở đây mình có Before words and Herschel. Thì tôi nghĩ là bạn đã xác định được cái mục tiêu, chỉ là bạn chưa có nhảy ra thôi. Và điều này nói cho mình biết rằng là bạn rất tập trung trước cái mục tiêu của bạn. You belong.
You belong, con có thuộc về đây. Mình cảm thấy giống như trái tim mình nó hơi nhức nhối á, giống như trong một mối quan hệ có thể bạn sẽ cảm thấy rằng mình chẳng thuộc về đâu, đây không phải là mình, hoặc là nơi này không có chỗ cho mình. Nhưng mà điều này nó nói rằng là bạn được yêu thương và ở đây có chỗ dành cho bạn. You belong. You belong here. Ở phía sau á thì nó là mấy cái hoa tím tím, nhưng mà nãy mình lại nhìn thấy blackberry á. Ở đây thì có rất là nhiều blackberry, ví dụ là mấy cái hoa này, tại mình đang ở Canada mà. Và nó sao ta? Nó rất là blackberry, nó có tính chất bảo vệ. You are protected. So you're okay. Tôi không biết, nhưng mà mình nghĩ rằng á, có những điều khác mà bạn có thể là có những mục tiêu mà nó đang thay đổi, là đôi khi có những thứ nhất định trong cuộc sống của bạn mà mình thật sự cảm thấy á, mình nghĩ bạn là một người rất là kiên nhẫn. Một khi bạn đã xác định mục tiêu á, thì mình sẽ nói rằng là bạn là một người rất là kiên nhẫn. Thứ hai á, là protected nữa nè, con được bảo vệ. Đây sẽ là một cái lời nhắc nhở với bạn rằng là bạn được bảo vệ. Bạn được bảo vệ và mọi chuyện sẽ, bạn có thể rất là lo lắng rằng là mình sẽ đi thế nào, mình đang risk, mình đang phải đánh đổi rất nhiều thứ, nhưng mà điều này sẽ nói với mình rằng là you are protected, you are being guided, so it's okay. Light and love nè, talk to your angels and flowers nè. Ở đây mình sẽ nói rằng hoa nè là một phần của cái hành trình của bạn, cho nên đương nhiên có thể hoa tím nha, hoa tím, màu tím và màu hồng á, nó là một phần của cái hành trình của bạn và nó sẽ hỗ trợ bạn rất là nhiều trong thời điểm này. Light and love, talk to your angels. Yeah, flowers. Hãy trò chuyện với những cái người hướng dẫn của mình. Cho nên mình nghĩ rằng đương nhiên nếu như bạn xem tarot thì mình nghĩ rằng là bạn cũng có thể có cái hành trình và cái cuộc sống tâm linh của bạn, nói chuyện với thế giới linh hồn, nói chuyện với ơn trên, để từ đó mình nhận thấy được là cái hành trình của mình nó đi về đâu. Nhưng mà hiện tại các kim ngưu đang làm gì và cái tài năng và sứ mệnh của bạn ấy ở kiếp này như thế nào. Great expression. Ok, cái lá protected này nó ra 2 lần. Ok, mình nghĩ là bạn cảm thấy là bạn không được an toàn. Thực ra thì khi mà chúng ta lấy những cái điều mà nó hơi rủi ro đó, thì đương nhiên chúng mình cũng có cảm giác không an toàn, đúng không? Nhưng điều này nói với mình rằng là bạn an toàn. You are protected, con được an toàn, con được bảo vệ. Chúng ta ở đây bảo vệ con. Và creative expression, mình nghĩ á, khi mà mình hỏi đây là tài năng sứ mệnh của bạn á, thì bạn có khả năng vẽ ra cái suy nghĩ của mình, lời nói của mình. Có thể là bạn là một người điêu khắc. Mình thấy một người khắc gỗ nha, khi mình thấy một người khắc gỗ hoặc là khắc những cái muỗng gỗ á, khi mà mình nói cái này mình thấy vậy thì đương nhiên trong bức tranh này là bạn ấy là một người vẽ tranh rồi đó. Vẽ tranh nè, mình thấy màu chì, màu sáp, mình thấy đất sét, rồi mình vẫn thấy một người đang đục gỗ, một người mà bạn biết mấy cái muỗng gỗ á, hoặc là bạn có thể làm thành những hình con chim đó, mình có những cái đó, và mình thấy một người đang trong cái quá trình làm cái điều đó. Thì có thể đây là một phần hành trình của bạn, hoặc là bạn đây là một điều mà bạn rất là giỏi, rất khéo tay làm. Thì nếu như bạn đang có cái suy nghĩ về việc là mình có nên làm cái điều này không á, thì bạn có thể an tâm rằng là bạn sinh ra để làm điều này và bạn được hỗ trợ để làm điều đó. Thật ra tôi cũng đang trở thành một doanh nhân nè mấy người ơi, cho nên là tôi hiểu mà, nó cũng đánh đổi nhiều thứ lắm. Mình sẽ rút một số lá bài tarot và mình sẽ kết thúc cái tụ bài ngày hôm nay nha. Anything Kim Ngưu cần phải biết, tài năng và sứ mệnh ở thời điểm hiện tại. Nó bay ra nhiều quá. Vẫn nhiều nhưng mà ok. Wow, mình có the world and the star. I think you know what you want. Không, hồi nãy có thể là bạn đang mông lung ở cái đường đi thôi, chứ cái mục đích của bạn là mình thấy là bạn biết cái mục đích của bạn là gì đó. The world and the star. Now this is big thing. The world là mình đang nói tới đóng lại một chương cũ, mở ra một chương mới. Đôi khi nó là sự thay đổi về nghề nghiệp, nó sẽ thay đổi về hành trình. But the star đây là cái điều mà bạn ước nguyện. Đây là cái ước nguyện của bạn luôn. Mà khi chúng ta nói tới cái ước nguyện, chúng ta đang nói tới cái điều mà thắp sáng cả linh hồn mình.
đó thật sự nha, bạn sẽ làm gì với khoảng thời gian mà bạn còn có lại trên trái đất này đây? The world and the star. Nếu mà còn không làm được the world and the star thì there's nothing else matters. Okay, here we go. Có Ace of Swords and the Rising Sun. Wow. Rõ ràng là bạn sẵn sàng để take action. Take action ở đây là bắt đầu thực hiện cái điều đó. Hoặc là mình có thể nói là có thể là bạn sẽ có một partner. Bạn có thể bắt đầu mở lời, hoặc người đó sẽ mở lời với bạn để bạn tiếp tục cái hành trình này, đi cái hành trình này. The Rising Sun, you're talking about the beginning. Bạn bắt đầu, bạn đang ở cái con số 0 á. Bởi vì bạn đó mới vừa ra the world đúng không? Her world có nghĩa là 21 rồi. Chúng ta sẽ quay lại là số 0. So the world, Ace of Swords and Rising Sun. Bạn sẽ bắt đầu lại cái hành trình này. Và rõ ràng cái hành trình trước đây của bạn á, nó cũng khá căng. Mình có Ace of Swords and Ace of Cups nè, 8 ly và 8 xu, quên lộn, sẽ 8 xu, 8 kiếm và 8 ly. Thì bạn có thể là bạn đã biết, nhưng mà bạn mắc kẹt ở trong cái giới hạn của tâm trí á, một phần là bị illusion, hoặc có thể là nỗi sợ, và những điều đó là nó khiến chúng ta rất là người. Cái việc đó nó giúp bạn nghĩ rằng là tại sao tôi lại bị mắc kẹt ở đó, và nó giữ bạn ở trong tâm thế đó rất là lâu, cho tới khi bạn sẵn lòng để thực hiện nó. Thì ở đây có Knight of Wands. Knight of Wands là 9 gậy. Thì khi mà mình la rái 9 gậy mình sẽ hiểu rằng là cái vị thế mà bạn đang ở, có thể là công việc hay gì đó, nó khiến bạn rất là mệt mỏi. Cái sự mệt mỏi của nó đó, nó rất là nhiều. Và cái sự mệt mỏi này nó khiến bạn cảm thấy bạn phải căng mình lên mỗi ngày để chống chọi với nó. Nhưng mà mình cảm thấy đây là những gì đã diễn ra trong quá khứ rồi. 3 lá bài này là những gì đã diễn ra trong quá khứ, và bạn đã sẵn lòng để có thể đi tiếp. Mình thấy nha, The World, Ace of Swords, Rising Sun and the Star. What can be better than this? Nothing can be better than this. So, chúc mừng những kim ngôn. Xin hãy vững tin, hãy tin rằng bạn được bảo vệ, được yêu thương nhiều tới mức nào. Và đây là Huyền, mình là The Swan Tarot. Thì nếu như bạn thấy hay thì hãy bấm cho mình một lúc like và subscribe, cũng hoặc là tương tác với mình. Thì tại vì kênh cũng còn mới lắm, cho nên là mình rất là biết ơn tất cả mọi người, là mình cũng sẽ cố gắng để trả lời. Mình cũng đang làm rất là nhiều công việc, thì để xem là liệu mình có thể đi xa được bao nhiêu ở hành trình này. Okay. So, stay soft and stay hydrated. I'll see you tomorrow. Hẹn gặp lại bạn nha. Nhớ xem IG, TikTok với lại những cái kênh khác của tôi nữa. Ok. Em tôi nó edit nó cũng cực nó lắm á. Thank you, love you. Cảm ơn nha.